hồn anh khát khao bao nhiêu ngày tháng, và anh giữ nắng ấm, anh giữ những cơn mưa để hoa mãi mãi thắm xanh với tình anh. Một cuộc đời hiến dâng cho một cuộc tình, một vòng tay mang giấc mơ đến em từng đêm, và anh giữ gió rét không để gió bay qua, sợ lạnh em thức giấc bởi anh quá yêu người. Người ơi hãy xem trái tim anh yêu người nhé, người không vui anh sẽ mang thiên đường chốn vui, người không vui thiên đường cũng không vui, người không vui thế gian như đang tận thế. Người hãy để anh chứng minh anh yêu người nhé, vì yêu em anh hai sao trên trời mang về, vì yêu em cuộc đời chỉ cho em, vì yêu mình em trái tim mang tên mình em thôi. Dâng cho một cuộc tình, một vòng tay mang giấc mơ đến em từng đêm, và anh giữ gió rét không để gió bay qua, sợ lạnh em thức giấc bởi anh quá yêu người. Người ơi hãy xem trái tim anh yêu người nhé, người không vui anh sẽ mang thiên đường chốn vui, người không vui thiên đường cũng không vui, người không vui thế gian như đang tận thế. Người hãy để anh chứng minh anh yêu người nhé, vì yêu em anh hai sao trên trời mang về, vì yêu em cuộc đời chỉ cho em, vì yêu mình em trái tim mang tên mình em thôi. Người ơi hãy xem trái tim anh yêu người nhé, người không vui anh sẽ mang thiên đường chốn vui, người không vui thiên đường cũng không vui, người không vui thế gian như đang tận thế. Người hãy để anh chứng minh anh yêu người nhé, vì yêu em anh hai sao trên trời mang về, cho em, vì yêu mình em trái tim mang tên mình em thôi, vì yêu em cuộc đời chỉ cho em, vì yêu mình em trái tim mang tên mình em thôi. Gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn
giờ khăn khít sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắt son đôi duyên trầu cau đình đám duyên thắm duyên nồng thuyền đã sang sông đậu bến uyên ương đang đang đình đám duyên tốt duyên lành hạnh phúc trăm năm không hề phai úa miếng trầu miếng cau ngày xưa ngày xưa miếng cầu ngày xưa ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay ngày nay thank you.
sáng hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh, quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh, quê hương hòa bình. Đường nước hoa trắng xanh vàng tím đẹp làm sao bướm bay chậm chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai công tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y trang mỹ miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông rể quý, chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ồ, ngô thay có con lợn quay, xôi đầy mâm, câu đầy buồng. Đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Con có đến lễ thằng gái và xin đủ lễ vật thiên ngoại bà ngoại cùng có gì thiếu sót tha thứ mình chắc dùm cho.
gia đình đã thống nhất rồi, cưới tết đó được tất cả chị những ngày nữa là được. Tay vẽ hồng rực mơ, mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên du ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu đời. Ôi ngón nào xinh xinh, ai vừa đeo nhẫn kia. Từng ngón tay đan vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dễ dàng cho đời. Nói con mời quả, để to lên cho ta quay phim cho nghe. Khi vô chầu rồi bà quả bóc miếng rồi quả. Bóc miếng thôi, mình không bóc chầu. Rồi, mời mẹ luôn. Lấy được, lấy được. Chào đi, ô chào đó, bóc miếng chị. Rồi, được rồi. Con, à, bác ba có chút mà cô bà, chúc hai đứa làm vốn làm ăn nha. Dạ, con cảm ơn bác ba. À. Rồi, tiếp, tiếp chú. Sắp lại lên xuống đi. Thôi, nó cứ hay nè. Nhóm dưới nè. Anh chị thì anh đại diện, à, có quà cho mẹ, làm cái vốn để làm ăn. Trong này có con này với cháu nó dẫn anh về không được thì anh gửi con lòng đi nha. Cảm ơn chị. Ừ, đây. Thì cũng mấy niệm đơn phố, chúng mừng có bọn mình hay. Dạ, cảm ơn anh. Rồi, cảm ơn. Quà cho ngày cuối của con, cô Sáu. Dạ, em cảm ơn quà. Cảm ơn quà. Cha xong rồi đứng níu về cho chợ gì. Cha xong đứng níu về cho ta thấy được. Xong rồi ta đi xuống. Rồi xong. Nhưng mà chín cá rồi chín trước. Bây giờ cô ta lo đi trước hết. Quẹ tư trăm rồi. Năm nay tốt. Thứ bảy y vậy là thứ bảy. Dạ thứ bảy bây giờ. Dạ cảm ơn. Dạ con xin ông ngoại, cái muốn giờ là đứng giao rồi, con xin phép ông ngoại bà ngoại bà chị. Để đúng giờ làm đứng giao về ngoại cho kịp thời gian, thời giờ ở ngoài ngoại ra, là chị nha. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca trăm năm thắm duyên nồng mãi bên nhau trao con đầy đàn.
rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người vững trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Bác sĩ Tình Nữ các con, Vương Quỳnh Duy thì đến giờ này đúng giờ làm lễ thì giờ được nhà ta chúng tôi xin các bạn gái để rước dâu. Mà sao đó rồi nhà gái mình có nói gì không? Nhà gái thì đồng ý theo nhà trai thôi. Nếm thơm đông đầy, mâm quà trà sen ngát hương.
rộn ràng đầy rượu mừng, trên mâm đầy cao xanh, bên trái là ông Mai, đàn trai cười vui rước dâu. Kia kia còn thêm cùng xinh xinh là cô dâu, tầng lan ngóng chờ tầng lương lén nhìn rước dâu làng tôi. Này dòng xi men mẹ tôi rước dâu, và cặp bông tai hạnh phúc trọn đời. Ngày nào du huy, ngày mai bế con, một thằng lon to, cô thánh gia đình. Này dòng xi men mẹ tôi rước dâu, và cặp bông tai hạnh phúc trọn đời. Ngày nào du huy, ngày mai bế con, chừng muôn ngọn nến lập lòe đom đóm hoa đăng, rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Em theo anh đi về, về quê hương ta đó. Em theo anh đi về, về quê hương đậm đà. Đường che che mắt đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Thank you.
kìa nhìn xem anh ơi, nhà ai đang cưới thật vui. Bao cái trai trong làng rộn ràng chờ xem duyên mới. Đám sức dâu về làng họ hàng mừng vui ra đón. Cô dâu xinh tuyệt vời trong chiếc áo dài Việt Nam. Kìa nhìn xem anh ơi, ngoài kia đang cưới thật vui. Bao trái tim rộn ràng rạo rực tình yêu đôi lứa. Tiếng hát ca vang lừng chào mừng ngày vui duyên mới. Ông tơ xe chị hồng đôi lứa thắt chặt tình duyên. Ô vui quá là vui, vui quá là vui, làng ta hôm nay nhà ai đám cưới. Chú rể cười tươi, cô dâu má đỏ trông thật xinh. Anh giới thiệu ai đó, ai là người nào giúp đỡ? Chúng được sự thống nhất của gia đình, chọn cho đàn khóa tốt hai con, Duy và Phượng. Hôm nay là sự chứng kiến của hai họ, cùng tất cả đội ngoại đô bay, còn con phải giữ gần xa những người chú thân thương, tặng quà cho hai con là giúp đỡ chú Bốn. Chú Bốn của Duy. Sau đó là chú Tám. Rồi bắt tay cái đây. Cái này thiên kia giao là thiên con, mà thiên con là thiên giao thôi. Thì trong đó chị vậy, thương nghĩa là thiên con. Thì đó cũng không phải gì à. Cần mấy mất con em vô đã.
đón toàn thể quý vị khách quý và đặc biệt là quý quan viên hai họ đã có mặt tại Tư Gia Họ Nhà Trai trong buổi sáng ngày hôm nay để cùng chúc phúc cho chú rể Nguyễn Tiến Duy sánh duyên cùng cô dâu Văn Thị Phượng ngày hôm nay. Và lời nói đầu tiên cho phép Yumi thay lời cho hai bên gia đình cũng như thay mặt cho những người làm chương trình đến từ Âm Thanh Ánh Sáng Nhất Sinh xin được gửi đến toàn thể quý vị lời cảm ơn chân thành, lời kính chúc sức khỏe, hạnh phúc và lời chào nồng nhiệt nhất. Thưa quý vị thân mến, tình yêu là thứ tình cảm thiêng liêng và gắn bó mà tạo hóa đã ban tặng cho con người, xây trong từng lời nói, xây trong từng hơi thở và xây cả trong từng nhịp đập con tim. Và tình yêu là đề tài muôn thuở mà chưa ai có thể định nghĩa hết được. Và ngày hôm nay đây, chúng tôi muốn nhắc đến tình yêu của đôi bạn Tiến Duy và Thị Phượng. Sau một thời gian, họ đã tìm hiểu, quen biết và yêu thương nhau. Bên cạnh đó, được sự vun vén và tác hợp của hai bên gia đình thì ngày hôm nay tình yêu của đôi bạn đã bước sang một trang mới, hạnh phúc hơn, yêu thương nhau nhiều hơn và chắc chắn rằng họ sẽ cùng gắn kết với nhau dưới một mái ấm gia đình để hai trái tim hòa cùng một nhịp và đôi tâm hồn cùng hát bản tình ca. Và sự hiện diện đông đủ của toàn thể quý vị đã có mặt tại công trường ngày hôm nay đó chính là món quà tinh thần vô cùng to lớn và ý nghĩa dành tặng cho gia đình. Và ngay lúc này đây, chúng tôi không để cho quý vị phải chờ đợi lâu, xin mời quý vị hãy cùng hướng mắt về sân khấu hạnh phúc để cùng chào đón hai nhân vật đẹp nhất, hạnh phúc nhất trong ngày hôm nay. Xin mời chú rể Tiến Duy và cô dâu Thị Phượng. Bà Nguyệt đã xe sợi chị Hồng. Và kính thưa quý vị thân mến, yêu thương hai chữ yêu thương, tình thương cha mẹ vẫn vương trong lòng, nuôi con không quản lưng còng, mong sao con lớn nhớ ơn mẹ thầy. Thưa quý vị, đôi bạn trẻ của chúng ta có được ngày vui trọn vẹn như hôm nay thì không thể không nhắc đến những bậc làm cha làm mẹ, những người đã có công sinh thành và dưỡng dục, vun vén tác hợp cho đôi bạn trẻ của chúng ta để có được ngày vui hôm nay. Và trong giây phút đặc biệt long trọng này, cho phép chúng tôi xin được trân trọng kính giới thiệu hai bên gia đình. Về phía họ nhà trai, xin được trân trọng kính giới thiệu ông Nguyễn Tấn Sĩ và bà Nguyễn Thị Muộn là song thân của chú rể. Về phía họ nhà gái, xin được trân trọng kính mời bà Trịnh Ngọc Thu là mẹ của cô dâu và đại diện cậu Sơn là cậu của cô dâu sẽ cùng tiến về sân khấu ngay lúc này. Dành những tràng pháo tay thật lớn và thật nồng nhiệt để chúc mừng cho đại gia đình trong ngày hôm nay ạ. Và kính thưa quý vị, ngay lúc này đây thì để đáp lại những tấm chân thành, những tấm chân thình của tất cả quý vị đã sắp xếp công việc và dành thời gian quý báu và ngọc của mình để về chung vui cùng gia đình cũng như là chúc phúc cho đôi bạn trẻ thì ngay sau đây xin được mời đại diện ông Nguyễn Tấn Sĩ là ba của chú rể sẽ có đôi lời phát biểu. Xin được trân trọng kính mời. Dạ kính thưa bà con nội ngoại đôi bên có mặt hôm nay và cùng hai họ sự chứng kiến của hai con chúng tôi được thành hôn và sự hiện diện, chúc sức khỏe bà con nội ngoại và hai họ một lời chúc sức khỏe dồi dào và lời chào trân trọng nhất ạ. Và tiếp đến thì cũng xin mời cùng nâng ly vui và mừng, không vui không sai không gì ạ. Kính thưa quan viên họ cùng nội ngoại đôi bên cùng bạn bè thân hữu gần xa đến dự buổi tiệc hôm nay thì tôi xin cảm ơn và chân thành cảm ơn tình của họ nhà trai. Vâng ạ, thưa quý vị, những lời phát biểu của họ nhà trai cũng đã thay lời cho hai bên gia đình
đã gửi gắm đến đến tất cả quý vị trong buổi sáng ngày hôm nay lời cảm ơn chân thành sâu sắc nhất. Và ngay lúc này thì xin được mời cô dâu và chú rể hãy cùng thực hiện nghi thức rót rượu sâm banh mừng ngày hạnh phúc hôm nay. Xin mời hai bạn. Thân mến, chúng ta đang chứng kiến hình ảnh thật là đẹp. Cô dâu và chú rể của chúng ta đang tay trong tay cùng chung rót chén rượu hồng. Dẫu cay dẫu nhạt xin đừng quên nhau. Trăm năm đầu bạc mãi đầu, nhớ câu ý hợp tâm đầu hôm nay. Thưa quý vị, pháp ly tượng trưng cho sự ấm no đủ đầy. Những dòng rượu đậm như dòng máu con tim đang hòa quyện trong tháp ly hạnh phúc. Chúng ta sẽ được cùng cầu nguyện cho đôi bạn trẻ của chúng ta, tình yêu của đôi bạn trẻ luôn được nồng nàn như ly rượu ngày cưới. Xin được mời hai bạn. Để tay ra. Chú để tay ra đây. Thầm và uống ly rượu kết tình hồng xuôi da. Và ngay lúc này chúng tôi cũng rất muốn hai bạn, cô dâu và chú rể, chúng ta hãy đứng quay mặt vào nhau, hai tay cùng lòng vào nhau để thực hiện nghi thức uống rượu giao bôi ạ. Và quý vị thân mến, chúng tôi cũng không quên mời quý vị ở bên dưới ạ. Xin mời quý vị ở bên dưới, chúng ta hãy cùng rót đầy những ly vơi của mình để cùng nâng ly chúc phúc cho đôi bạn trẻ cũng như là chúc mừng hạnh phúc cho đại gia. Dạ. Kính thưa nội ngoại đôi bay cùng bạn bè thân hữu gần xa, cũng hai bên tất cả là hai họ đi sự tìm hiểu của hai con Duy và Phượng đã từ lâu mong ước ngày hôm nay. Thì gia đình chúng tôi có một bữa lễ tiệc đại lễ cho hai con. Sự tìm hiểu con bên thống nhất hai gia đình chọn ngày lành tháng đẹp và sự cho phép của địa phương, gia đình chúng tôi trao tặng ngày lễ này. Xin chúc mừng tất cả các tiệc hôm nay một ngày lễ rất tốt đẹp. Và xin cảm ơn chân thành của mọi hai bên thăm xuôi gia và tất cả hai họ cùng nội ngoại đôi bên, bạn bè thân hữu gần xa, và xin cảm ơn ạ.
Thank you.
đời thật đi trong lòng. Chúc gia đình một sức khỏe, bình an, con cái dâu hiền rể thảo. Là con trai nhưng mà tôi cũng xin chúc phúc cùng gia đình sức khỏe, nhiều sức khỏe, tất cả những anh em chị em trong bàn tiệc được nhiều sức khỏe, bình an thịnh vượng. Với sự nồng nhiệt của nhà gái đưa dâu chúng tôi về gia đình thì tôi chân thành rất cảm ơn. Kính chúc nhà gái phụ nữ bình an, gặp nhiều điều may mắn. Chồng từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp mong. Chúc mừng hai họ một nhà, chúc mừng gió mưa thuận hòa, đường đi tuy có không xa, đường về trong tiếng hoa ca. Chúc nàng đường luôn hạnh phúc bên người chồng yêu mặn mà, chàng tình xuân đậm đà, một nhà nồng ngát hương hoa. Nay chim đã sơ lầm, tình ta nên duyên vợ chồng, từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp nàng. Từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp tìm đến những mùa xuân, tình yêu bên
chặt tay cùng xây đắp ngày mai, nguyện cho bao yêu thương chẳng phai tàn, tìm đến bình yên, tìm đến những mùa xuân, tình yêu bên cung đàn ca hát, rồi những mùa hoa hạnh phúc trong ngày qua, từ trên đôi môi yêu những tiếng cười, tình ngỡ là mơ, tình thắm những lời thơ, người hỡi yêu anh trọn đời vui. Chặt tay cùng xây đắp ngày mai, nguyện cho bao yêu thương chẳng phai tàn, tìm đến bình yên, tìm đến những mùa xuân, tình yêu bên cung đàn ca hát, rồi những mùa hoa hạnh phúc trong ngày qua, từ trên đôi môi yêu những tiếng cười, tình ngỡ là mơ, tình thắm những lời thơ, người hỡi yêu anh trọn đời vui, tình ngỡ là mơ, tình thắm lời thơ, người hỡi yêu anh trọn đời vui. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
phúc hoa hồng. Để tham dự buổi lễ thành hôn của chú rể Tín Duy, sáng khi cùng với cô dâu Thị Phượng ngày hôm nay, ngày 7 tháng 9 năm 2019. Và lời nói đầu tiên cho phép Thị Dung xin được mở phép thay lời cho hai bên gia đình, xin được thay lời cho những người thực hiện chương trình đến từ Lonely Ballad, nhiệm vụ cưới hỏi Minh Tuấn và ban nhạc Anh Vũ. Xin được gửi tới toàn thể các vị khách quý một lời chào đón yêu thương và nồng nhiệt nhất. Tình yêu chính là sự đồng điệu lạ kỳ của hai trái tim yêu hòa chung một nhịp, là sẻ chia, là gắn kết, là xem ai đó như cả thế giới, là muốn bên ai đó cả cuộc đời. Và tình yêu chính là sự trung cảm của hai tâm hồn, là sự hòa quyện của hai trái tim. Nó khiến người ta nhìn thấy vạn vật trở nên tươi đẹp hơn, ý nghĩa hơn. Và tình yêu của chú rể Tín Duy dành cho cô dâu Thị Phượng cũng vậy, cứ mãi lớn dần theo năm tháng cho đến ngày hôm nay. Và ngày hôm nay được sự đồng ý của hai bên gia đình, đôi bạn trẻ của chúng ta, họ đã quyết định lựa chọn một ngày lành tháng đẹp để đưa con thuyền tình của mình đến với bến bờ hạnh phúc. Và như đây xin được trân trọng kính mời quý vị, chúng ta sẽ cùng hướng mắt về sân khấu để cùng chào đón với màn rước dâu.
xin thương trách móc lo sợ mất nhau, xin hãy đưa vào vai nhau. Và nhắc tới công lao sinh thành dưỡng dục của bố mẹ, và ngày hôm nay cũng đang hiện diện trong môi trường để cùng minh chứng cho ngày hạnh phúc của hai con. Vì vậy giờ đây cho phép Dung xin được trân trọng cùng kính mời quý vị, chúng ta sẽ hướng mắt về phía cổng chính để chào đón đại diện của gia đình chúng tôi trong buổi tiệc ngày hôm nay. Xin được chào đón về phía họ nhà trai bố mẹ của cháu rể quý ông Nguyễn Tấn Sĩ và quý bà Nguyễn Thị Mùn. Đồng về phía họ suy nha nhà gái, xin được trân trọng kính mời cậu và mẹ của cô dâu quý ông Trịnh Văn Hùng và quý bà. Chúng em tuyệt vời và một tình yêu trọn vẹn được chung son sắt là những gì quý giá nhất mà chủ đề tình yêu và tình yêu tuyệt vời sẽ cùng dâng tặng lên cho cha mẹ tình yêu của mình. Được, các một chào bao tay thật nồng nhiệt hơn nữa để chúc mừng tôi quý vị. Vâng, xin cảm ơn các vị khách quý rất là nhiều. Và giờ đây cho phép Dung xin mời quý vị, chúng ta sẽ cùng hướng mắt về sân khấu. Và ngay giây phút này, đại diện cho hai bên gia đình sẽ có đôi lời thân thương dành tặng tới cho quý vị khách quý đang hiện diện trong môi trường của chúng ta. Xin được trân trọng kính mời bố của chú rể ông Nguyễn Tấn Sĩ sẽ có đôi lời chia sẻ. Xin được trân trọng kính mời anh. Kính thưa tất cả quý vị, hôm nay có sự thể hiện của con Thi và Phượng và lấy thống nhất với gia đình trong ngày lành thánh điện để tổ chức một ngày để tình hôn cho con. Sự hiện của quý khách và họ nhà trai chúng tôi, họ nhà gái là Suya, kính chúc tất cả năm tiền hôm nay một lời chúc sức khỏe dồi dào và lời chào được trong đẳng nhất ạ. Và sau buổi tiệc hôm nay thì cũng được sự là thân thương nhất, thành công và tốt đẹp xin chúc cảm ơn ạ. Vâng, những lời chia sẻ rất là chân thành và ý nghĩa mà đại diện của gia đình cũng đã gửi gắm đến cho toàn thể các vị khách quý ngày hôm nay. Một lần nữa xin được cảm ơn chú rất là nhiều. Và kính thưa các vị khách quý, ngày hôm nay Luli Bao Lát cũng như là dịch vụ cưới hỏi bên tốn của chúng tôi là nơi đầu tiên chấp cánh cho con thuyền tình yêu của Hương Ương để đến với bến bờ hạnh phúc và để chúc mừng cho ngày vui của Hương Ương thêm phần trọn vẹn ý nghĩa hơn nữa. Sau đây hai món quà tình yêu đến từ Luli Bao Lát và dịch vụ cưới hỏi bên tốn của chúng tôi dành tặng tới cho Hương Ương, đó chính là tháp bánh hồng và tháp rượu Hương Ương. Xin mời cô dâu và chú rể chúng ta sẽ cùng đến với những nghi thức chính trong buổi lễ thành hôn ngày hôm nay. Đầu tiên sẽ là nghi thức cắt bóng hồng, xin được trân trọng kính mời. Ngày thì chính cô dâu và chú rể họ sẽ là những người duy nhất cùng nhau đặt những viên gạch nền móng đầu tiên để dựng cho mình một ngôi nhà hôn nhân vững bền. Hãy vững tin bởi vì những người thân yêu sẽ đi đỏ theo để chúc mừng cho hạnh phúc của đôi thân ca và tân đương. Bây giờ xin mời cô dâu và chú rể sẽ đến với nghi thức tiếp theo, nghi thức hạ sườn sông đất, xin được trân trọng kính mời. Ăn chưa nhấc miệng mà
lòng đã say. Nếu em là chén rượu cay, anh xin uống cạn để say suốt đời. Nên là tình yêu các vị thân mến, bắt đầu từ tình bạn, chống đỡ thành tình yêu. Và ngày hôm nay, tình vợ chồng đang dần hiện ra giữa đôi bạn trẻ. Và tháp rượu sâm anh sẽ tượng trưng cho những cung bậc cảm xúc, có cả những niềm vui, những nỗi buồn và cả những thử thách mà đôi vương của chúng ta họ đã cùng nhau trải qua để có được hạnh phúc viên mãn ngày hôm nay. Thân mến, giờ đây sẽ là khoảnh khắc thăng hoa của tình yêu, khoảnh khắc rất là tản mạn và yêu thương. Vì vậy quý vị hãy thay cho những tiếng pháo hồng dành tặng tới cho cô dâu và chú rể của chúng ta thêm một tràng pháo tay thật nồng nhiệt hơn nữa, thưa quý vị. Và kính thưa quý vị khách quý thân mến, ca dao xưa cũng đã có câu nói rằng: không cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lần nữa xin được dành những gì kính trọng nhất để dâng lên cho những bậc sinh thành tôn kính, là những người đã có công tạo ra hình hài và ngày hôm nay đã vun đắp cho tình yêu và cuộc hôn nhân tốt đẹp của cô dâu và chú rể. Vậy xin mời đôi thì chúng ta sẽ cùng đến với nghi thức. Và tiếp theo xin mời đôi chúng ta sẽ cùng nhau điều mời. Cảm ơn các vị khách quý rất là nhiều ạ. Xin mời đại diện của gia đình chúng ta sẽ cùng tiến lên một bước, cùng chạm tóc với nhau để thắt chặt mối tình mới. Vậy và xin được thay lời cho những người thực hiện chương trình Lily Ballad, nhiệm vụ đến từ chủ của Hạ Minh Tuấn sẽ cho bạn phần bài yêu thương này ạ. Còn quý vị có thể dành tặng tới cho những người thực hiện chương trình của chúng tôi ngày hôm nay Lily Ballad, đặc biệt là nhiệm vụ của Hạ Minh Tuấn, thêm một tràng pháo tay thật nồng nhiệt hơn nữa ạ. Đăng ký nhận ca khúc góp buồn cho chương trình hôm nay. Và để mở đầu cho chương trình ca nhạc, xin mời quý vị cùng lướt mắt từ sân khấu để cùng đến với một tiết mục rất là sôi động với tổng vũ đoàn Lolei của chúng tôi. Xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng thưởng thức. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
giữa hồn thì lá tan rơi trong xanh. Mỗi em cười hỏi những câu chuyện ngu ngơ. Tình yêu đã đến qua em nề, nào ai biết đến một ngày rồi em đã xa tôi. Chờ nắng cho mưa thu đi qua, em khó về nhặt lá trong vườn sương em ơi. Và em khó hát như hôm nào, lời ca níu trên bao người lạc trong cõi mê. Xây hạnh phúc cho mỗi tơ duyên đẹp đôi. Giờ anh là người hạnh phúc nhất khi có em bên đời. Và em là người hạnh phúc nhất khi có anh bên đời em. Trong vòng tay ấm áp anh hứa yêu em trọn đời. Trong vòng tay ấm áp ta mãi bên nhau người ơi.
chứng minh tình yêu anh thiết tha trao người. Bao đêm em chờ mong phút giây ta gần nhau, cho tình yêu chắp cánh ta bay cao như ngàn sao. Bao năm anh lẻ loi giờ có em bên đời tôi, duyên trời đã xe mỗi anh với em chung thành đôi. Ta cùng đi chung lối không dễ chia như ngày nào, ta cùng xây hạnh phúc cho mỗi tơ duyên đẹp đôi. Giờ anh là người hạnh phúc nhất khi có em bên cạnh, và em là người hạnh phúc nhất khi có anh bên đời em. Trong vòng tay ấm áp anh hứa yêu em trọn đời, trong vòng tay ấm áp ta mãi bên nhau người ơi. Giờ anh là người hạnh phúc nhất khi có em bên cạnh, và em là người hạnh phúc nhất khi có anh bên đời em. Ta cùng đi chung lối không dễ chia như ngày nào. Ta mãi bên nhau người ơi, trong vòng tay ấm áp ta mãi bên nhau trọn đời.